Xin chào các bạn. Có một câu nói rất nổi tiếng trong giới Forex: muốn có người thắng thì phải có người thua. Nghe rất là hợp lý và cũng rất là đáng sợ, đúng không ạ? Điều đó khiến nhiều người nghĩ rằng Forex giống như là một bàn poker hay là một trận đấu tay đôi. Nếu bạn kiếm được tiền thì chắc chắn sẽ có ai đó mất đúng số tiền ấy. Nhưng sự thật có đơn giản như vậy không? Hay chúng ta đang hiểu chưa đầy đủ về cách thị trường Forex vận hành? Để tìm hiểu về điều đó thì trong video này tôi sẽ giới thiệu đến các bạn Zero Sum Game là gì, Forex có thực sự là Zero Sum Game không? Nếu đúng thì nó ở mức độ nào? Và ai đang tham gia thị trường Forex? Các ngân hàng, doanh nghiệp, quỹ đầu tư và các trader cá nhân có cùng mục tiêu hay không? Và quan trọng nhất đó là chúng ta sẽ trả lời câu hỏi người mới nên hiểu điều này như thế nào để tránh những cái ngộ nhận phổ biến. Nào, chúng ta cùng bắt đầu. Để có thể tự học Forex một cách bài bản, các bạn hãy bấm vào nút đăng ký ở phía dưới video này. Team đã tổng hợp kiến thức về Forex theo từng danh sách phát. Khi click vào tên kênh, các bạn có thể tìm đến phần danh sách phát quan trọng này. Bên cạnh đó, bạn có thể truy cập vào website của kênh Tự học Forex. Chúng tôi đã để trong phần mô tả của mỗi video. Bạn có thể truy cập trực tiếp vào website để cập nhật những thông tin mới nhất và chính xác nhất về thị trường này. Trước tiên, chúng ta cần hiểu khái niệm Zero Sum Game hay là trò chơi tổng bằng không là gì. Đây là một trò chơi mà tổng lợi ích của tất cả người tham gia luôn bằng không. Ví dụ, nếu tôi thắng 100 đô thì người khác sẽ mất đúng 100 đô. Không có giá trị mới được tạo ra, chỉ có sự dịch chuyển giá trị. Một trong những Zero Sum Game rất là phổ biến mà chúng ta có thể gặp đó là poker, cờ bạc hay là cá cược giữa hai bên. Ở đó thì một người thắng, một người thua. Nghe đến đây thì nhiều người lập tức liên tưởng đến Forex như là một trò chơi cờ bạc. Nhưng hãy bình tĩnh, chúng ta còn phải nhìn rộng hơn. Nếu bạn hỏi một trader mới Forex là gì thì nhiều người sẽ trả lời nó là nơi để buy và sell. Không sai, nhưng như thế là chưa đủ. Forex là thị trường trao đổi tiền tệ lớn nhất thế giới. Ở đây có rất nhiều thành phần tham gia. Ví dụ như là các ngân hàng trung ương này, ngân hàng thương mại, quỹ đầu tư, doanh nghiệp xuất nhập khẩu, công ty đa quốc gia, nhà tạo lập thị trường, trader cá nhân, vân vân. Điều thú vị đó là không phải tất cả những cái đối tượng trên đều tham gia để đầu cơ và kiếm lời. Nó có nhiều những cái mục đích khác nữa. Ví dụ chúng ta sẽ tìm hiểu về mục tiêu của một cái doanh nghiệp tham gia Forex để làm gì nhé. Bạn hãy tưởng tượng một công ty Việt Nam nhập khẩu máy móc từ Nhật Bản. Họ cần thanh toán bằng đồng yên. Khi đó thì họ sẽ phải đổi Việt Nam đồng sang đồng yên. Và mục tiêu của họ là gì ạ? Có phải là khi đổi tiền Việt Nam đồng sang đồng yên như thế thì họ nhắm đến cái mục đích đó là đánh bại trader ở đầu bên kia hay không ạ? Hoàn toàn không, đúng không ạ? Họ chỉ muốn thanh toán đúng hạn. Tương tự như vậy, một công ty xuất khẩu nhận đồng đô la, họ muốn đổi sang tiền Việt Nam đồng để trả lương. Và đó cũng là một cái giao dịch Forex, tức là giao dịch ngoại hối. Mục tiêu của họ không phải là đầu cơ mà là phục vụ hoạt động kinh doanh. Đây là điểm rất quan trọng mà nhiều người thường bỏ qua. Vậy trader kiếm tiền từ ai ạ? Đây là câu hỏi rất là thú vị. Trader không giao dịch trực tiếp với một cá nhân cụ thể. Khi bạn nhấn nút buy hoặc là sell thì lệnh của bạn sẽ được khớp trong hệ thống thanh khoản của thị trường thông qua mô hình vận hành của nhà môi giới và các cái nhà cung cấp thanh khoản. Điều đó có nghĩa là bạn không thể biết chính xác đối thủ của mình là ai. Có thể đó là một quỹ đầu tư, một ngân hàng, một nhà tạo lập thị trường hay là một trader khác. Hoặc cũng có thể là nhiều bên khác nhau cùng góp phần tạo nên thanh khoản. Nói cách khác Forex không giống như là một trận đấu 1 chọi 1. Đó là một cái mạng lưới giao dịch rất là lớn. Nếu như chỉ xét hoạt động đầu cơ ngắn hạn thì câu trả lời cho câu hỏi Forex có phải là Zero Sum Game không thì nó sẽ là có. Bạn có thể hiểu như vậy cũng được. Bởi vì lợi nhuận của người này thường đến từ khoản lỗ của người khác sau khi tính đến chi phí giao dịch. Nhưng nếu như mà bạn nhìn vào toàn bộ thị trường Forex thì câu trả lời nó phức tạp hơn. Ở đây thì rất nhiều giao dịch được thực hiện với cái mục đích đó là để phòng ngừa rủi ro tỷ giá, để thanh toán quốc tế, để cân đối dòng tiền hoặc là để thực hiện một cái chính sách tiền tệ. Những cái giao dịch này không nhằm một mục tiêu thắng hay là thua như một trò chơi. Do đó, nếu nói Forex hoàn toàn là Zero Sum Game thì đó là một cách nhìn chưa đầy đủ. Một vấn đề mà rất nhiều trader mới hay gặp phải đó là các trader mới thường bị thua khi mà giao dịch Forex. Có người nói tôi thua vì cá mập, có người lại nói tôi thua vì thị trường. Nhưng phần lớn trader mới thua bởi vì họ thiếu kiến thức, không biết quản lý vốn, không có kế hoạch giao dịch hoặc là giao dịch theo cảm xúc. Nhiều người dành quá nhiều thời gian để hỏi ai đang thua để mình thắng, trong khi trader chuyên nghiệp lại hỏi hệ thống của mình có lợi thế thống kê hay là không. Nếu bạn có một kỹ năng quản lý tốt, có kỷ luật và có kế hoạch giao dịch rõ ràng thì kết quả dài hạn mới là điều đáng quan tâm, không cần phải quá chú ý đến vài lệnh bất lợi trước mắt. Thị trường không quan tâm bạn là ai, nó chỉ phản ánh cách bạn đưa ra quyết định. Điều quan trọng nhất sau khi bạn xem video này không phải là bạn nhớ định nghĩa Zero Sum Game là gì, mà là hiểu rằng bạn đang tham gia vào một cái thị trường tài chính toàn cầu. Ở đó thì có rất là nhiều người cũng như là rất nhiều tổ chức tham gia.
Và cái mục tiêu tham gia của các cái đối tượng đó thì nó rất là khác nhau. Bạn đừng nghĩ rằng mình đang đấu với cả thế giới. Hãy tập trung vào việc nâng cao kiến thức, quản lý rủi ro, xây dựng lợi thế giao dịch. Đó mới là điều bạn có thể kiểm soát. Rất là lưu ý nhé, chúng ta hãy chỉ quan tâm đến những cái thứ mà chúng ta có thể kiểm soát được thôi. Thế còn những cái thứ mà chúng ta không kiểm soát được ấy, thì chúng ta biết để hiểu cách thị trường nó vận hành. Thế còn chúng ta sẽ không cần phải quá quan tâm và nặng nề về những cái yếu tố đó. Hãy kiểm soát những cái gì mà chúng ta có thể kiểm soát. Có một suy nghĩ rất là phổ biến của các trader đó là khi mình nhấn nút buy thì chắc chắn phải có một trader khác đang nhấn lệnh sell. Điều này có đúng không ạ? Câu trả lời đó là không phải lúc nào cũng vậy. Trong thị trường Forex hiện đại thì lệnh giao dịch có thể được xử lý theo nhiều cách khác nhau. Có thể nó được khớp với một trader khác, cũng có thể nó được khớp thông qua nhà cung cấp thanh khoản, hoặc là được tổng hợp từ rất nhiều những cái nguồn thanh khoản khác nhau. Điều quan trọng với trader cá nhân không phải là cố xem ai đang ở bên kia của lệnh, mà là hiểu rằng thị trường luôn có đủ thanh khoản để các giao dịch được thực hiện. Và điều quyết định đến kết quả giao dịch của bạn không phải là danh tính của người đối diện, mà là chất lượng quyết định giao dịch của chính bạn. Có lẽ bạn đã từng nghe những cái câu như là cá mập đang săn stop loss hay là sàn đang đánh mình. Thị trường cố tình đi ngược lệnh của mình. Thực tế, khi mới giao dịch, rất nhiều người đều có cảm giác này. Nhưng bạn hãy thử suy nghĩ theo một cách khác. Thị trường Forex mỗi ngày đều có khối lượng giao dịch lên đến hàng nghìn tỷ đô. Có hàng triệu lệnh được thực hiện liên tục. Và trong một cái bức tranh khổng lồ đó thì lệnh giao dịch của một trader cá nhân nó thực sự rất là nhỏ. Thị trường nó hoàn toàn không biết bạn là ai cả. Cũng không có lý do gì để nó phải di chuyển để chống lại bạn. Điều thường xảy ra hơn đó là chúng ta vào lệnh chưa đúng thời điểm. Chúng ta đặt stop loss ở những cái vị trí quá dễ bị quét. Hoặc là chúng ta giao dịch khi chưa có kế hoạch rõ ràng. Khi bạn hiểu điều này thì bạn sẽ bớt đổ lỗi cho thị trường và dành nhiều thời gian hơn để cải thiện kỹ năng của mình. Nghe đến cụm từ Zero Sum Game ấy, thì nhiều người hình dung đến việc đó là nếu một người thắng 1.000 đô la thì chắc chắn sẽ có một người khác mất đúng 1.000 đô la. Nhưng thị trường thực tế phức tạp hơn rất nhiều. Có người giao dịch để kiếm lợi nhuận ngắn hạn, có người phòng ngừa rủi ro cho doanh nghiệp, có người đổi ngoại tệ để phục vụ cho thương mại, có ngân hàng trung ương can thiệp để nhằm ổn định tỷ giá. Mỗi người tham gia đều có mục tiêu khác nhau. Vì vậy, không phải ai cũng bước vào thị trường với mục tiêu đánh bại người khác. Đó cũng là lý do hiểu Forex như là một hệ sinh thái tài chính sẽ chính xác hơn cái việc chúng ta xem đây là một cuộc chơi thắng thua. Vậy, nếu không phải chúng ta đang cạnh tranh với một trader cụ thể, thì chúng ta đang cạnh tranh với ai ạ? Câu trả lời ở đây đó là chúng ta nên cạnh tranh với chính bản thân mình của ngày hôm qua. Bạn hãy thử nhìn lại xem, ngày hôm nay bạn có đọc biểu đồ tốt hơn ngày hôm qua hay không? Bạn có quản lý vốn tốt hơn hay là không? Bạn có còn FOMO như trước không? Bạn có tuân thủ kế hoạch nhiều hơn không? Nếu mỗi tháng hay là mỗi tuần bạn cải thiện được một trong những cái điều đó thì bạn đang tiến bộ rồi. Trader chuyên nghiệp không dành cả ngày để suy nghĩ hôm nay mình phải thắng ai. Họ chỉ tập trung vào việc làm sao để mỗi quyết định hôm nay tốt hơn quyết định trước đó. Đó mới là cuộc cạnh tranh quan trọng nhất. Một điều mà người mới rất nên ghi nhớ đó là thị trường không đợi bạn lợi nhuận. Không vì bạn đã học nhiều, không vì bạn đã chờ đợi cả tuần, hoặc không vì bạn đang rất tự tin mà thị trường sẽ đi theo kỳ vọng của bạn. Điều duy nhất thị trường mang lại đó là cơ hội. Còn việc có biến được cơ hội đó thành lợi nhuận hay không ấy thì nó còn phụ thuộc vào kiến thức, phương pháp, kỹ năng quản lý vốn và tâm lý giao dịch của bạn. Đó là lý do trader chuyên nghiệp không tìm kiếm sự chắc chắn, họ tìm kiếm lợi thế xác suất. Bởi trong Forex không ai có thể đúng ở mọi giao dịch. Sau tất cả, có lẽ bạn sẽ nhận ra việc Forex có hoàn toàn là Zero Sum Game không ấy, thực ra không phải là điều quyết định bạn có thành công hay là không trong thị trường này. Điều quyết định đến thành công của bạn đó là bạn có hiểu cách thị trường vận hành hay là không, bạn có biết quản lý rủi ro hay là không, bạn có đủ kỷ luật để làm đúng kế hoạch hay là không, và bạn đã sẵn sàng để học hỏi trong một cái thời gian dài hay không. Đó mới là điều tạo nên sự khác biệt giữa một trader mới và một trader có thể tồn tại lâu dài trên thị trường. Vậy kết luận lại thì Forex có phải là trò chơi tổng bằng không hay không ạ? Nếu chỉ xét đến hoạt động đầu cơ ngắn hạn ấy, thì khái niệm Zero Sum Game có thể giúp chúng ta hình dung một phần cách lợi nhuận và thua lỗ được phân bổ. Có thể tạm coi nó là đúng. Nhưng nếu nhìn vào toàn bộ thị trường, Forex còn là nơi phục vụ rất là nhiều những cái mục đích khác nhau, từ thương mại quốc tế, đầu tư, phòng ngừa rủi ro cho đến điều hành chính sách tiền tệ. Đối với trader cá nhân, điều quan trọng không phải là cố chứng minh một cái khái niệm đúng hay là sai, mà là hiểu rõ mình đang tham gia vào một thị trường như thế nào và mình cần phải chuẩn bị những cái gì để tồn tại trong thị trường đó. Hãy luôn nhớ, thị trường không yêu cầu bạn phải thắng tất cả mọi người, nó chỉ yêu cầu bạn xây dựng được một cái lợi thế đủ tốt và đủ kỷ luật để duy trì lợi thế đó trong dài hạn. Nhiều người mới dành rất nhiều thời gian để tìm câu trả lời cho câu hỏi ai đang thua để mình thắng, trong khi câu hỏi quan trọng hơn đó là mình đã sẵn sàng để giao dịch hay chưa. Khi bạn hiểu thị trường, có phương pháp rõ ràng, biết quản lý vốn, biết kiểm soát cảm xúc và liên tục học hỏi, thì việc Forex có được gọi là Zero Sum Game hay không ấy,
sẽ không còn là điều khiến bạn bận tâm nhiều nữa. Bởi lúc đó, bạn đã tập trung vào điều duy nhất có thể kiểm soát, đó chính là chính bản thân mình. Và trên đây cũng là toàn bộ nội dung trong video mà tôi muốn gửi đến các bạn. Nếu video hôm nay giúp bạn hiểu rõ hơn về bản chất của Zero Sum Game, cách thị trường Forex vận hành và vì sao trader mới không nên nhìn Forex chỉ như là một cuộc chơi thắng, thua, hãy nhấn like để ủng hộ kênh Tự học Forex. Và đừng quên subscribe kênh, bật chuông thông báo để tiếp tục theo dõi những video kiến thức Forex hữu ích về các chủ đề giúp bạn hiểu đúng thị trường hơn nhé. Ngoài ra, hãy để lại bình luận bên dưới. Theo bạn, điều quan trọng hơn đối với một trader đó là hiểu bản chất thị trường hay là tìm một chiến lược giao dịch, và vì sao lại như vậy? Chúng tôi sẽ đọc và phản hồi trong những video tiếp theo. Nếu như bạn muốn tham gia thị trường mà chưa có tài khoản thì hãy mở tài khoản tại Sàn.net theo đường link mà tôi có để trong phần bình luận ghim hoặc là trong phần mô tả của video này. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo của kênh Tự học Forex.